Hiểu mình không dễ, nhưng không hiểu mình còn đáng sợ hơn. Có một điều tưởng chừng hiển nhiên, nhưng lại là thử thách lớn nhất trong hành trình sống của mỗi người: hiểu chính mình. Nghe thì đơn giản, nhưng nếu bạn thật sự ngồi lại và hỏi tôi là ai, tôi muốn gì, tôi sợ điều gì, bạn sẽ thấy câu trả lời không dễ tìm. Vì chúng ta sống trong một thế giới khiến ta bận đến mức không có thời gian để hiểu mình, nhưng lại có vô vàn lý do để hiểu người khác. Ta đọc hàng trăm bài viết về cách thành công, cách yêu đúng người, cách làm giàu, nhưng lại quên mất cách nhìn vào bên trong. Chúng ta học cách đoán ý người khác, nhưng lại không nhận ra điều mình thật sự cần. Hiểu mình khó vì bản thân ta không cố định. Ta thay đổi theo thời gian, theo nỗi đau, theo niềm vui, theo từng mất mát. Nhưng chính vì thế, không hiểu mình mới đáng sợ. Bởi khi không hiểu mình, ta sống bằng mong đợi của người khác. Ta đi những con đường không thuộc về mình, rồi tự hỏi tại sao vẫn thấy trống rỗng. Khi không hiểu mình, bạn sẽ dễ dàng bị kéo theo đám đông. Người khác nói rằng hạnh phúc là có tiền, bạn tin. Người khác nói rằng thành công là có chức, bạn chạy theo. Và rồi, một ngày, bạn đạt được tất cả, nhưng vẫn cảm thấy mệt, vẫn thấy vô nghĩa, bởi thứ bạn có không nuôi dưỡng được tâm hồn bạn. Nhiều người tưởng rằng mình đang sống tốt, nhưng thật ra chỉ đang sống theo kỳ vọng của người khác. Một người mẹ gồng mình làm việc quên lỉ chỉ vì sợ bị chê, hy sinh chưa đủ. Một người đàn ông ép mình thành công chỉ vì sợ người khác nói vô dụng. Một người trẻ mải chứng minh giá trị bằng cách hơn người khác mà chưa từng hỏi mình thật sự muốn gì. Và rồi sau tất cả, họ đều rơi vào một khoảng trống. Họ không còn biết mình là ai khi không phải làm hài lòng ai. Hiểu mình không dễ, vì để hiểu, bạn phải dám đối diện. Bạn phải dám nhìn thẳng vào những phần xấu xí của bản thân: lòng ghen, nỗi sợ, sự ích kỷ hay cảm giác bất an. Ta thường dễ tha thứ cho người khác, nhưng lại rất khắt khe với chính mình. Vì thế, ta trốn. Ta nói tôi ổn, trong khi lòng rối như tơ vò. Ta cười, nhưng trong tim nặng như đá. Ta đi làm, đi chơi, đi du lịch, chỉ để không phải ngồi lại một mình. Nhưng hiểu mình bắt đầu từ chính khoảnh khắc ấy. Khoảnh khắc bạn dừng chạy, dám nghe tiếng nói thật của mình, dù nó khiến bạn sợ hãi. Không hiểu mình khiến ta dễ lạc lối trong các mối quan hệ. Ta yêu vì sợ cô đơn, chứ không phải vì thật sự rung động. Ta giữ một mối quan hệ đã cạn chỉ vì sợ mất mát. Ta nhẫn nhịn đến kiệt sức chỉ vì nghĩ rằng mình phải tốt. Khi bạn không hiểu giá trị thật của mình, bạn sẽ trao quyền cho người khác định nghĩa nó, và họ sẽ vô tình làm tổn thương bạn, không phải vì họ ác, mà vì bạn chưa đặt được ranh giới. Người hiểu mình biết khi nào nên giữ, khi nào nên buông. Họ không cần gồng lên để chứng minh, cũng không cần giả vờ mạnh mẽ. Họ không chọn sự im lặng để chịu đựng, mà để lắng nghe. Sự bình thản thật sự bắt đầu từ hiểu mình, chứ không phải từ việc tránh mâu thuẫn. Để hiểu mình, bạn cần học cách lắng nghe. Không phải lắng nghe người khác, mà là lắng nghe chính cảm xúc, phản ứng và lựa chọn của bản thân. Khi bạn tức giận, đừng vội che giấu, hỏi xem cơn giận đó đến từ đâu. Khi bạn buồn, đừng ép mình vui, hỏi xem điều gì trong bạn đang bị tổn thương. Khi bạn thấy ganh tị, đừng vội xấu hổ, hỏi xem ước mơ nào của bạn đang bị bỏ quên. Mỗi cảm xúc đều là một thông điệp. Nó không đến để làm hại bạn, mà để nhắc bạn điều gì đó chưa được chữa lành. Và chỉ khi bạn thật sự lắng nghe, bạn mới có thể điều khiển được cuộc đời mình, thay vì để nó bị điều khiển bởi những vết thương cũ. Người hiểu mình không nhất thiết phải luôn vui vẻ, nhưng họ biết tại sao mình buồn và họ không sợ điều đó. Họ không cố chạy trốn nỗi đau mà biết cách đi qua nó. Họ không tìm kiếm niềm vui giả tạo mà chọn bình yên thật sự. Sự hiểu biết bản thân giúp ta đứng vững giữa bão đời, vì ta biết mình cần gì để không gục ngã. Một nhà tâm lý học từng nói,
Người không hiểu mình giống như lái xe mà không biết hướng đi. Bạn có thể đi rất nhanh nhưng không chắc đang đi đúng đường. Và đáng sợ nhất là khi bạn nhận ra mình sai hướng, đôi khi đã đi quá xa. Hiểu mình không giúp bạn tránh khỏi sai lầm, nhưng giúp bạn nhận ra sai sớm hơn, và như thế bạn sẽ không còn sợ đi lạc. Có những người dành cả đời để chờ được người khác hiểu mà chưa từng cố hiểu chính mình. Họ mong có ai đó lắng nghe, chia sẻ, cứu rỗi họ khỏi cô đơn. Nhưng nếu bạn không hiểu mình, bạn sẽ không biết người khác có thật sự hiểu bạn hay không. Tình yêu, tình bạn hay sự gắn bó nào cũng chỉ bền khi mỗi người đều biết mình là ai. Khi bạn hiểu mình, bạn sẽ thôi mong người khác phải cứu mình. Bạn trở thành người cứu chính mình bằng nhận thức, bằng tự trọng, bằng sự tự thương. Hiểu mình là hành trình dài cả đời. Không ai hiểu mình hoàn toàn, nhưng mỗi ngày ta có thể hiểu thêm một chút. Một chút khi ta sai và dám nhận lỗi. Một chút khi ta buồn và không trốn tránh. Một chút khi ta dừng lại và tự hỏi, tôi thật sự muốn gì? Đừng sợ những lúc bạn hoang mang, vì đó là dấu hiệu bạn đang thức tỉnh. Đừng sợ những khoảnh khắc cô đơn, vì đó là lúc bạn đang lắng nghe chính mình. Càng hiểu mình, bạn càng dễ tha thứ cho người khác, vì bạn biết ai cũng đang vật lộn với chính họ. Và đến một ngày, khi bạn có thể nhìn vào gương và mỉm cười, không phải vì mình hoàn hảo, mà vì mình đã thành thật, thì khi đó bạn đã thật sự hiểu mình. Hiểu mình không dễ, nhưng không hiểu mình còn đáng sợ hơn. Vì khi không hiểu mình, bạn sẽ sống cuộc đời của người khác. Còn khi bạn hiểu mình, bạn sẽ sống cuộc đời của chính mình, dù có khó nhưng tự do. Như vậy là các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là có ích, vui lòng nhấn thích video cũng như theo dõi kênh và chia sẻ cho người khác. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.